quan sát đây là cái phòng máy phát, cái máy phát điện, và chúng ta sẽ đi qua cái cửa phòng máy phát, chúng ta đi tiếp qua. Đây là khu hành lang này, bên trên là toàn bộ hệ thống cơ điện. Đấy, chúng ta đi sang đến cuối hành lang, chúng ta quan sát. Đây là lối lên của bên trên của cái dốc xuống tầng hầm. Còn đây là cái khu mà xuống tầng hầm. Đấy, chúng ta muốn đi tiếp theo đường hành lang này, chúng ta đi tiếp. Đấy, đây là cái tủ điện. Tủ điện các bạn nhìn thấy là tủ điện đây. Đấy, tủ điện đang đặt ở vị trí này. Sau đó chúng ta đi tiếp và qua cửa này.